Xin kính chào quý vị. Tháng 8 năm 2024, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt 404 triệu đô la, tăng 20% so với tháng 8 năm 2023. Xuất khẩu tôm trong tháng 8 tiếp tục ghi nhận giá trị cao nhất kể từ đầu năm và ghi nhận mức tăng trưởng tốt nhất kể từ tháng 2 năm nay. Lũy kế 8 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu tôm đạt hơn 2,4 tỷ đô la, tăng 10% so với cùng kỳ năm ngoái. Tháng 8 năm nay, xuất khẩu tôm tiếp tục ghi nhận tăng trưởng hai con số ở hầu hết các thị trường tiêu thụ chính như Mỹ, Trung Quốc, EU. Các thị trường như Nhật Bản, Hàn Quốc vẫn duy trì được đà tăng nhẹ. Tồn kho giảm bớt, nhu cầu nhập hàng phục vụ các dịp lễ hội cuối năm khiến cho các thị trường tăng cường nhập khẩu. Bên cạnh đó, giá tôm nguyên liệu từ các nước sản xuất trên thế giới cũng như Việt Nam có xu hướng tăng, tác động tích cực lên giá tôm xuất khẩu. Đối với thị trường Mỹ, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ tăng 21%, đạt 91 triệu đô la trong tháng 8. Lũy kế 8 tháng, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 482 triệu đô la, tăng 7% so với cùng kỳ năm ngoái. Đối với thị trường Trung Quốc, Hồng Kông, xuất khẩu tôm Việt Nam sang thị trường này tiếp tục xu hướng phục hồi trong tháng 8 với mức tăng trưởng hai con số so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế 8 tháng, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 477 triệu đô la, tăng 21% so với cùng kỳ. Về xu hướng giá tôm nguyên liệu, trong tuần thứ 2 của tháng 9 năm 2024, giá tôm chân trắng ướp lạnh nguyên con tăng khoảng 20% so với cùng kỳ năm 2023. So với đầu tháng 8 năm 2024, giá tôm 30 con và 40 con tăng khoảng 40%, tôm cỡ nhỏ hơn tăng 13 đến 19% so với mức đầu tháng 8. Một trong những nguyên nhân đẩy giá tôm tăng thời gian gần đây là do các doanh nghiệp tăng tốc chế biến để kịp giao hàng cho các hợp đồng đã ký trong năm. Trong khi đó, nguồn cung tôm nguyên liệu thì hạn chế do nhiều hộ ngưng nuôi vì giá tôm thấp kéo dài, nên để có đủ tôm trả nợ hợp đồng, các doanh nghiệp phải đẩy giá mua lên mới hút được nguồn hàng, nhất là những doanh nghiệp không có nguồn tôm dự trữ dồi dào trong thời điểm giá tôm giảm thấp. Theo các doanh nghiệp, hiện ngoài số hợp đồng đã ký trước đó, các doanh nghiệp vẫn tiếp tục ký thêm hợp đồng mới theo kiểu gối đầu, nên chuyện cạnh tranh tôm nguyên liệu tới đây sẽ còn gay gắt. Giá tôm nhiều khả năng còn tăng so với hiện tại. Mặc dù trong tháng 8, nhu cầu thị trường tích cực hơn và giá tôm cũng có xu hướng khả quan, nhưng ngành tôm Việt Nam vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức, nhất là ở khâu nuôi khi phải đối mặt với dịch bệnh trong nuôi tôm như dịch EHP, thời tiết mưa bão nhiều, chất lượng tôm giống không đồng đều. Ngành tôm cần sự chung tay của các cơ quan quản lý và toàn chuỗi để có thể đảm bảo được nguồn nguyên liệu dịp cuối năm phục vụ cho chế biến xuất khẩu. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.